mùa xuân sang mẹ tôi già thêm một tuổi. Mỗi mùa xuân sang ngày tôi xa mẹ càng gần. Vào buổi chiều kia tóc trắng mẹ bay như gió, như mây bay qua đời con, như gió như mây bay qua chân gian. Biết người nào lo, nãy cơm khát nữa, biết người.